Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món chè giải khát cực kỳ ngon luôn. Thơm phức cái mùi lá dứa kết hợp với nước cốt dừa béo béo nữa. Cách làm thì vô cùng là đơn giản. Chè bánh lọt ngon, ai cũng có thể làm ngay tại nhà để thưởng thức mà không có cần dùng đến khuôn ép. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 800ml nước lá dứa nha. Nước lá dứa này thì các bạn dùng 100g lá dứa già, mình xay ra cùng với 800ml nước, sau đó là mình lọc lấy cái nước cốt lá dứa. Phần bột ở đây thì mình có 120g bột gạo, 80g bột bắp nha. Bột bắp sẽ giúp cho cái con lọt của mình nó khô ráo và nó có cái độ dai ngon. Đường mía hoặc là đường thốt nốt. Mình thêm chút gừng nữa cho nó thơm nè. Và đây là chút muối. Để có cái độ dai giòn thì mình dùng muỗng cà phê rau câu dẻo nha, cái hiệu nào cũng được hết trơn á, mình lượng muỗng cà phê là nó được à. Trước hết thì cho cái bột rau câu vô trong chảo nè, mình dùng cái chảo chống dính nha. Rồi các bạn sẽ cho từ từ nước lá dứa vô, vừa cho thì mình vừa trộn vậy nè, để cho cái rau câu của mình nở ra, nó không có bị vón cục thì nó dễ hơn. Rồi tiếp theo mình cho bột vô, thì mình dùng hai loại bột này là 200g thôi à. Cứ lường bằng chén, mỗi một chén dung là 150g bột. Trộn thật là đều hai loại bột hòa cùng với cái bột rau câu. Còn nếu mà kỹ hơn thì các bạn cho cái bột rau câu vào trong cái phần bột mình trộn cho nó đều thì nó cũng không có vón cục. Cuối cùng là mình cho tiếp cái nước lá dứa vô, rồi trộn thật là đều lên ha, cho cái hỗn hợp của mình nó mịn ra. Bột này thì nó sẽ hơi lỏng chứ nó không có quá đặc đâu, nên là các bạn cứ trộn từ từ. Nếu mà nó có lợn cợn thì mình lọc nó qua cái rây cho nó mịn hơn. Trộn thật là đều xong rồi để qua bên cho bột nó nghỉ. Bây giờ mình đi xắt gừng nha, mình có nhánh gừng nhỏ nhỏ như nè. Gừng này cũng non không có già quá đâu, nó thơm. Cho vào trong nước đường chút nữa mình chan vào bánh lọt nó ngon lắm. Xắt sợi ra nhỏ nhỏ cho nó đều nha. Xắt xong thì mình đi nấu nước đường luôn. Mình cho hết cái phần đường vào trong nồi. Đường này thì các bạn tùy ý thích nha. Rồi mình thêm muối vô nè, cho gừng vô luôn, nấu cùng một lượt cho nó thơm. Thêm chút nước thôi, đừng có cho nhiều quá, để cho nước đường của mình nó sệt ngon á. Rồi bây giờ sẽ bắt lên trên bếp nấu nha. Còn muốn thơm hơn nữa các bạn cho thêm cọng lá dứa vô. Mình nấu cho hỗn hợp này nó tan ra, nó sôi lên chút là nó tan à. Đường này nó cũng nhanh tan lắm, nó thơm quá chừng. Rồi mình tắt bếp nha, để qua bên chờ cho nó nguội. Quay trở lại cái phần bột, bây giờ mình thêm muỗng canh dầu ăn, khuấy đều ở mức lửa trung bình nhỏ nha, đừng có để lửa lớn quá, bột nó sẽ lợn cợn ốc trâu á. Các bạn nhớ là cái bước khuấy này mình để thiệt là nhỏ lửa luôn, khuấy đều tay. Bắt đầu nó có cái hiện tượng sệt sệt rồi nè. Lúc này nếu mà làm không kịp các bạn có thể tắt bếp, mình khuấy nhanh tay để cho nó mịn ra. Phần bột cứ khuấy liên tục chút xíu, bắt đầu nó sệt, nó đặc và nó mịn vậy nè. Rau câu của mình nó nở ra, gặp nước nóng nó sẽ hòa tan và nó mịn bột. Phần bột này mình làm nó không có quá đặc, cho nên là khuấy nó cũng dễ lắm, nó nhẹ tay chứ nó không có bị quá nặng tay đâu. Rồi vẫn để ở mức lửa nhỏ nhất nha. Phần bột mà khuấy hồi thấy nó trong lại và nó lỏng hơn lúc ban đầu, cái màu nó cũng đậm hơn chút là bột nó chín, hoặc là các bạn ăn thử nha, nó tan là nó chín. Xong rồi mình dùng cái túi ni lông nè, cho hết cái phần bột này vô, không có cần dùng khuôn cũng được luôn. Còn nếu có khuôn thì các bạn cho vô khuôn. Làm bằng cái bọc này thì ai cũng làm được. Cho nó vô hết luôn ha, trong lúc nó còn nóng vậy nè. Mình làm nhanh tay thì cái sợi lọt nó sẽ bóng hơn. Bên kia là cái thau nước đá lạnh nó tan nước đá ra rồi, nhưng mà thau nước rất là lạnh. Các bạn thích cái sợi lọt nhỏ thì mình cắt cái lỗ nó nhỏ, còn thích nó hơi lớn lớn thì cắt cho nó lớn một chút. Cứ bóp nhẹ ra là nó chảy ra, tại vì bột nó còn nóng nên nó nhanh dễ chảy lắm. Cho vô trong cái thau nước đá lạnh thì nó sẽ xe cái sợi lọt lại, nó sẽ tăng thêm cái độ giòn. Trong cái bột mình có pha cái rau câu, cho nên khi mà gặp lạnh nó sẽ giòn ngon và nó săn lại hơn, chứ nó không có bị bở. Làm cách này là sợi lọt của mình ngon lắm, không có cần dùng đến phụ gia gì hết.
Sợi lọt hoàn toàn từ bột tự nhiên mà ăn cực kỳ ngon, giống như là mình làm bằng nước vo trong vậy đó. Các bạn cứ bóp nhẹ ra ha, cho nó chảy ra từ từ hết. Mình làm cái sợi này cũng hơi to nè, cho cái lỗ nó lớn nên nó nhanh. Mình cho thêm nước đá vô, các bạn chắc bớt cái phần nước ở trong này bỏ đi ha. Và nước này phải là nước sạch, mình ngâm ở trong cái sợi lọt để mình ăn luôn. Cho nước đá càng lạnh á, thì sợi lọt của mình nó càng dai ngon. Và cứ để yên vậy nè, các bạn ngâm ở trong nước đá lạnh cả ngày nó cũng không có bị mềm đâu. Mình cho nước đường vô trong ly, nước đường á, sau khi nguội á, thì cho vô nó ăn nó sẽ ngon hơn. Vậy mình phải nấu trước á, cho nó nhanh nguội. Rồi á, cái vớt cái sợi bánh lọt cho vô. Màu tự nhiên từ lá dứa, không có pha màu thực phẩm cho nên là thấy cái màu nó sẽ hơi nhạt một chút. Các bạn dùng cái lá dứa già là ra cái màu đẹp lắm. Rồi á, mình sẽ cho tiếp cái nước đường lên trên. Nước đường này mình nấu nó sệt á, nên là độ ngọt nó đậm đà. Nước cốt dừa thì các bạn nấu lên cho nó nóng sôi nhẹ, để mình để cả ngày nó không có bị hôi nha. Và nước cốt dừa này là mình dùng từ nước cốt dừa khô dắt ra, chứ không có dùng cái nước cốt dừa lon. Nước cốt dừa lon á, thì nó sẽ hơi sệt một chút. Nước cốt béo á, thì ăn chè bánh lọt nó mới ngon, kết hợp với đường nó thơm thơm nữa. Trong sợi lọt của mình nó đã lạnh sẵn rồi nên không có cho thêm đá lạnh. Còn nếu sợi lọt các bạn ngâm không đủ độ lạnh á, thì mình thêm chút nước đá lạnh vào trong cái ly chè nữa, uống cho nó ngon nha. Sợi lọt dai ngon và trong, không có bị bở mà cũng không có quá cứng đâu. Nó sẽ có cái độ dai dai mềm mềm, kết hợp với độ béo từ nước cốt dừa. Một ly chè vừa ngon vừa mát nè, đơn giản dễ làm. Chỉ với 2 loại bột, ai cũng có thể thực hiện cái món chè bánh lọt ngon ngay tại nhà để thưởng thức. Mà công thức này á, các bạn cứ ướp lạnh nha, mình để nguyên một ngày luôn nó cũng không có bị mềm đâu. Vì mình không có dùng bột năng, nếu mà dùng bột năng á, thì cái sợi lọt á, nó sẽ có cái độ dai nhưng mà nó bị ẩm á. Còn á, dùng bột bắp á, thì cái sợi lọt nó có độ dai nhưng mà nó sẽ khô ráo hơn, nó không có bị nhão nhão á. Kết hợp thêm á, cái phần bột rau câu nữa thì mình thấy ăn nó ngon lắm. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Với cái món chè bánh lọt lá dứa nước cốt dừa đơn giản này, thì ngoài ăn cái chè bánh lọt này á, các bạn cũng có thể kết hợp với đậu đỏ nấu chín nè, hoặc là mình kết hợp với trân châu hay là hạt lựu, đều rất là ngon luôn. Nếu như các bạn chưa đăng ký kênh á, thì bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha, và để xem các video mỗi ngày miễn phí. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.